Hôm nay tôi có mì Ý ăn liền thôi nhưng mà ngon lắm. Tôi vừa mới thử một miếng xong rồi tôi phải lấy máy ra tôi quay luôn. Ngon quá, y như mua ngoài á. Hôm bữa có bé nào hỏi tôi cái link mì Ý cũ hồi xưa mà nó hết hàng rồi á, thì có thể thử cái này, ngon hơn rất nhiều luôn. Cảm ơn mọi người đã xem clip.